cô sao, đi bên anh thật vui sao. Những chiếc lá trên cao đang tung bay như đón chào. Cầm tay cô em và anh nói, hãy đi bên anh đến trọn đời. Anh biết không em đã vui, thật vui. Em hôm nay là cô dâu, không ai vui bằng em đâu. Ngắm chiếc nhẫn trên tay sẽ theo em qua tháng ngày. Tình yêu của em là anh đó, sẽ không ai thay thế được người. Em đang mơ về một ngôi nhà đầy trẻ thơ. Mộng mơ của em chẳng to lắm, được ngồi bên anh vào mỗi tối và được thức dậy cùng anh mỗi khi bình minh lên. Rồi mình có những đứa con trai dễ thương giống bố, còn con gái thì đáng yêu giống em. Ngày hôm nay em thật hạnh phúc được làm cô dâu của anh đó. Mình cùng hứa ngày mai sau sẽ không rời xa nhau, dù cuộc sống này thế nào. Bên nhau dấu cho khốn khó, ta sẽ không cách xa bao giờ. Em hôm nay là cô dâu, đi bên anh thật vui sao. Những chiếc lá trên cao đang tung bay như đón chào. Cầm tay của em và anh nói, hãy đi bên anh đến trọn đời. Anh biết không em đã vui, thật vui. Em hôm nay là cô dâu, không ai vui bằng em đâu. Ngắm chiếc nhẫn trên tay sẽ theo em qua tháng ngày. Tình yêu của em là anh đó, sẽ không ai thay thế được người. Em đang mơ về một ngôi nhà đầy trẻ thơ. Mộng mơ của em chẳng to lắm, được ngồi bên anh vào mỗi tối và được thức dậy cùng anh mỗi khi bình minh lên. Rồi mình có những đứa con trai dễ thương giống bố, còn con gái thì đáng yêu giống em. Ngày hôm nay em thật hạnh phúc được làm cô dâu của anh đó. Mình cùng hứa ngày mai sau sẽ không rời xa nhau, dù cuộc sống này thế nào. Bên nhau dẫu cho khốn khó, ta sẽ không cách xa bao giờ. Mộng mơ của em chẳng to lắm, được ngồi bên anh vào mỗi tối và được thức dậy cùng anh mỗi khi bình minh lên. Rồi mình có những đứa con trai dễ thương giống bố, còn con gái thì đáng yêu giống em. Ngày hôm nay em thật hạnh phúc, được làm cô dâu của anh đó. Hôm nay mai sau sẽ không rời xa nhau, dù cuộc sống này thế nào. Biết nhau dẫu cho khốn khó, ta sẽ không cách xa bao giờ. Dù cuộc sống này thế nào, bên nhau dẫu cho khốn khó, ta sẽ không cách xa bao giờ. Mình thương nhau có trầu thì phải
cho dù hai đứa hai nơi, nhưng tình vẫn thâm, nhưng duyên vẫn nồng. Rồi ngày, rồi ngày ta sẽ nên đôi, trầu xanh thắm giới cao dôi thành hồng. Rồi ngày, rồi ngày ta sẽ nên đôi, cầu mong trọn ước nên duyên vợ chồng.
Sự gia đình là bên họ nhà trai họ nhà gái cho hai em là kết hôn xây dựng hạnh phúc gia đình với nhau trọn đời thì gia đình họ nhà trai chúng tôi là có đến là mang là lễ để xin được rước dâu. Thì trước hết thì bây giờ là tôi xin giới thiệu thành phần đây là ông Tin là bố đẻ của là chú rể, còn đây là bác là của chú rể là ông Thiệu, và đây là bà họ là dì ruột của chú rể, đây là bà Thiệu cũng là bác của chú rể, và kia là anh chị là chỗ chị Lan và là anh Toàn là chị của là anh chị của là chú rể.
và tôi thì cũng là anh của chú rể. Thì gồm cái lễ vật của chúng tôi là vàng và tiền. Tiếp theo là lễ vật của chúng tôi gồm có là rượu chè, và lễ vật của chúng tôi gồm có chầu cau, lén. Và lễ vật của chúng tôi là gồm có bánh. Tiếp theo thì lễ vật chúng tôi gồm có xôi và gà lễ, và lễ vật thì chúng tôi gồm có hoa quả. Họ nhà gái chấp nhận lễ vật và cho chúng tôi là ngày lành tháng tốt được rước em về làm con, làm em dâu trong gia đình. Tôi xin chân thành cảm ơn. Hiện gia đình nhà gái trước hết là cảm ơn gia đình nhà trai đã có cái lễ đến với gia đình chúng tôi. Gia đình chúng tôi cũng xin chấp nhận ý kiến của gia đình nhà trai là đồng ý để hôm nay gia đình để đón cháu về làm dâu bên gia đình. Ông Giáp là bố sinh cháu trai, vợ cậu tức là bà mẹ, còn đây là bà gì còn gì còn cái này bác đằng sau đây là ông chú rồi đây là anh trai, còn bên đây là bà mợ khác bên mợ đây, và lại đằng sau là đây là chị dâu. Mười ngón tay ươm tình đắm say, ngón trước tiên em trao cho tình nhân, ngón tiếp theo là ngón tay mơ mộng, ngón tay vẽ hồng giấc mơ. Mười ngón tay tô hồng nét môi, ngón kế bên du ta trong tình đồ.
ngàn lời tình yêu nồng say, đàn chim nào nghiêng cánh bay chúc cho tình chúng ta. Từng ngón tay đàn vào ngón tay, những ngón tay yêu thương không rời xa. Xinh xắn, thuyền em trôi vào ánh sáng.
cả dòng sông xanh xanh lên tình người, dòng sông xanh xanh lên ước mơ, thuyền em trôi về bên mây, bên yên lành xuôi mái chèo bơi, bên thanh bình ta sống thành thơ. Làng quê ta đêm nay vui quá, rước em về trên chiếc thuyền hoa, chân mang giày đầu che khăn, đôi môi hồng miệng tươi tươi tan. Chợ quê xưa thành phố mới, rước em về con nước mừng vui, rước em về cho bên nghỉ ngơi, thuyền hoa ơi dừng đây thôi. Ơi ơi hò khoan hỡi hò khoan, mắt sáng em hơn cả vầng trăng, rồi mai đây ta trở về mùa, chờ yêu thương về qua bên xưa. Dòng sông ơi thuyền hoa ơi, có em về cây trái nở hoa, có em về trăng sáng đời ta. Dòng sông ơi thuyền hoa ơi, có em về cây trái nở hoa, có em về trăng sáng đời ta. Treo tút trên cao ánh sao trưng muôn ngọn nến lập lòe đom đóm hoa đăng rước dâu em đi vào làng. Em theo anh đi về, về quê hương ta sống. Em theo anh đi về, tình quê hương mặn nồng. Đồng xanh như gái chưa con, lúa nhung xôn xao chào đón. Bầy chim nghệ sĩ khoe khoang thấy em đua nhau hòa đàn. Em thấy không em, em thấy không em, em thấy không em, quê hương ta ôi quê hương tuyệt vời, quê hương tuyệt vời. Gió mát trăng thanh, ôi gió mát trăng thanh, dù tình ta sống du con thuyền tình. Em thấy không em, em thấy không em, em thấy không em, quê hương ta ôi quê hương tuyệt vời, quê hương tuyệt vời. Nước mắt hoa thơm, ôi nước mắt hoa thơm, được tình ta đi tới giấc mơ tuyệt vời. Che mắt đôi ta có con chim sâu chỉ lối, vườn cau thơm ngát hương hoa hỡi em theo anh vào nhà. Che mắt đôi ta có
có con chim sâu chỉ lối, vườn cao thơm ngát hương hoa, hỡi em theo anh vào nhà. Đường che che mắt đôi ta có con chim sâu chỉ lối, vườn cao thơm ngát hương hoa, hỡi em theo anh vào nhà.
Just another rainy day. Somehow I feel a different way. It caught me by surprise. It's hard for me to believe that it's coming over me. It's in every word you say. Now I'm running to forever. Wonder where the story goes. 'Cause only you can make me better. This I know. You are the air that I breathe. You are my soul when I'm in need. You are the one that I see. Visions of you in my dreams. Won't let you leave, not time to go. Giới thiệu và kính mời song thân của cô dâu Âu Hoàng
Văn Giáp cùng bà Nguyễn Thị Cầm trân trọng kính mời. Ông Lê Văn Lộc đại diện cho với hội nhà gái và cũng là đại diện hai bên gia đình, trân trọng kính mời. Sau đây xin mời quý vị cùng chào đón cặp đôi đẹp nhất và hạnh phúc nhất của chúng ta trong buổi tiệc ngày hôm nay. Xin trân trọng giới thiệu chú rể Đức Tâm và cô dâu Trà Giang. Người thân, vị đại diện, đôi Tân Lang cùng Tân Nương xin được trân trọng ra mắt và kính chào toàn thể quý vị. Để mở đầu các nghi thức của buổi tiệc, xin mời đôi Tân Lang cùng kính lần phía trước, tay trong tay thắp sáng vì hòa nhau, hạnh phúc của tình yêu. Hôm nay, ngày 17 tháng 7 năm 2016 là ngày 14 tháng 6 năm Bính Thân. Gia đình ông Đức Kiên và gia đình ông bà Giáp và Cầm tổ chức hành lễ thành hôn cho hai con Đức Tâm và Trà Giang. Sự hiện diện của các anh các chị, các bác, các ông các bà trong buổi lễ hôm nay là niềm vinh hạnh cho hai gia đình, là điều hạnh phúc cho hai cháu Đức Tâm và Trà Giang. Đại diện cho hai gia đình và thay lời cho hai cháu, xin chân thành cảm ơn các anh các chị, các bác, các ông các bà đã dành tình yêu và chút tình cảm và thời gian quý báu của mình tới dự buổi lễ thành hôn hôm nay. Xin kính chúc các ông các bà, các bác, các anh các chị luôn luôn mạnh khỏe, vui vẻ, hạnh phúc để mừng cho hai họ và chúc phúc cho cháu Đức Tâm và Trà Giang. Xin mời tất cả mọi người nâng ly. Tôi xin đến 1, 2, 3. Xin mời. Xin được cảm ơn lời phát biểu của vị đại diện và cũng xin được cảm ơn những tràng pháo tay của quý vị. Và xin mời ông quay trở về làm việc trong khi muốn mọi người xin cảm ơn. Nhân buổi tiệc hôn nhân hôm nay, một món quà nhỏ theo chương trình lời chúc mừng sẽ được dành tặng đôi Tân Lang cùng Tân gia nhân. Quà tặng tiếp theo sẽ được mời đưa di chuyển về phía tháp bóng, tay trong tay với các chiếc bánh hai tỷ. Thank you.
không thế thôi. Đến tận cuối cùng, từng giây phút trôi, ánh mắt rạng ngời, cầm tay bước đi, tiếng yêu cất lời. Và anh cảm ơn cuộc đời này đã mang em về bên mình để rồi mỗi sớm mai khi thức dậy, anh nói rằng hãy yêu anh và bên anh người nhé. Nắm tay anh thật chặt, giữ tay anh thật lâu, hứa với anh một câu sẽ đi trọn tới cuối con đường, đến khi tim ngừng đập và đôi chân ngừng đi thì em yêu ơi xin em hãy cứ tin. Nắm tay nhau thật chặt, cùng giữ tay nhau thật lâu, thề hứa với nhau một câu sẽ đi trọn tới cuối con đường, đến khi tim ngừng đập và đôi chân ngừng đi thì đôi ta cũng sẽ không xa rời. Bao nhiêu tháng năm đợi chờ,
bạn bè chúc phúc lòng anh bao bất ngờ. Anh hạnh phúc như chưa bao giờ, nguyện bên em xây ngôi nhà ước mơ. Đám cưới anh là cô dâu. Đám cưới chủ sẽ là anh. Và sau hôm nay mình sẽ là một gia đình, là cha mẹ tuyệt vời của những bé tươi sinh. Hạnh phúc ta cùng nâng ly. Cầu chúc trên con đường đi. Chẳng tình yêu mình chưa dắt bao vui buồn, ta bên nhau tới đầu bạc răng long, ngày cưới hạnh phúc. Đám cưới em là cô dâu. Đám cưới chủ sẽ là anh. Và sau hôm nay mình sẽ là một gia đình, là cha mẹ tuyệt vời của những bé tươi sinh. Hạnh phúc ta cùng nâng ly. Chúc trên con đường đi ngập tràn tình yêu mình chia rớt bao vui buồn, ta bên nhau tới đầu bạc răng long, ngày cưới hạnh phúc.
lòng ước bao nhiêu. Mong và hai đứa có chi là quá xa xôi. Ta mơ một mái nhà tranh, ta mơ một ước lớn tình. Để mình đẹp mãi với em và anh, để mình đẹp mãi dưới túp lều xinh. Bà con, cô bác đều
hát khúc ca thiết tha cho từng giây phút ta gặp nhau, cho yêu thương trao nhau là mãi mãi. Ngày em bước đến bên cuộc đời anh, ánh mắt ấy ngàn hương gió xuân, với cả thế giới của bình yên. Em yêu thương ngàn lần anh muốn nói, một lời nói cảm ơn về đẹp em. Cảm ơn em môi xinh rạng rỡ, cảm ơn em xinh tươi má hồng. Dường như thế giới như đang đổi thay, và anh muốn nói cảm ơn về đẹp em. Cảm ơn em lung linh gọi nắng, cảm ơn em sắc hương rạng ngời, để cả thế giới sáng bừng cùng em. Và anh muốn nói cảm ơn về đẹp em. Một lời nói cảm ơn về đẹp em. Cảm ơn em môi xinh rạng rỡ, cảm ơn em xinh tươi má hồng. Dường như thế giới như đang đổi thay, và anh muốn nói cảm ơn về đẹp em. Cảm ơn em lung linh gọi nắng, cảm ơn em sắc hương rạng ngời, để cả thế giới sáng bừng cùng em. Và anh muốn nói cảm ơn về đẹp em. Mỗi bước chân em về là ngày ấm áp của cuộc đời anh. Anh thật lòng muốn nói cảm ơn em môi xinh rạng rỡ, cảm ơn em xinh tươi má hồng. Dường như thế giới như đang đổi thay, và anh muốn nói cảm ơn về đẹp em. Cảm ơn em lung linh gọi nắng, cảm ơn em sắc hương rạng ngời, để cả thế giới sáng bừng cùng em. Và anh muốn nói cảm ơn về đẹp em. Khi ai ta về một nhà, khép đôi mi chung một giường, đôi khi mơ cùng một giấc, thức giấc chung một giờ. Khi hai ta chung một đường, ta vui chung một nỗi vui, nước mắt rơi một dòng, sống chung nhau một đời. Vẫn ánh mắt nay sáng long lanh, trời cao mây trắng trong lành. Đến hôm nay anh vẫn chưa thể tin em đã về đây với anh. Nhớ những lúc đứng dưới mái trường xưa, cùng dừng xe dưới gốc cây trú mưa. Đến hôm nay ta đã chung một lối, anh không còn phải đi xa đón đưa. Ta giờ đây chung trời mây, ta cùng đón tương lai. Tay cầm tay ta cùng vui xây chân bước đường dài. Như lời hứa anh đã nói ngay từ phút giây đầu, chúng ta sẽ về chung một nhà. Dẫu gian khó dẫu mưa gió, ta cùng đón ngày mai. Ta từng nghe sau cơn mưa là trời sẽ nắng lại. Như lời hứa anh đã nói ngay từ phút giây đầu, chúng ta sẽ về chung một nhà. Khi ai ta về một nhà, khép đôi mi chung một giường, đôi khi mơ cùng một giấc, thức giấc chung một giấc.